Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng nhau hát Little Dimple trên Hello Saturday, khi giọng hát và vẻ ngoài đều khiến trái tim rung động. Có những khoảnh khắc trên sân khấu không cần kỹ thuật quá phức tạp, không cần dàn dựng cầu kỳ, cũng không cần hiệu ứng ánh sáng rực rỡ, nhưng chỉ cần hai con người đứng cạnh nhau, cầm micro và cất giọng hát, cũng đủ khiến cả không gian trở nên sống động và tràn đầy cảm xúc. Và màn song ca của Hứa Khải cùng Đàm Tùng Vận với ca khúc Little Dimple trên Hello Saturday chính là một khoảnh khắc như thế, một màn trình diễn không chỉ khiến khán giả thích thú vì âm nhạc mà còn khiến trái tim rung động bởi sự đáng yêu lan tỏa từ cả giọng hát lẫn ánh mắt của họ. Khi giai điệu đầu tiên vang lên, không khí trong trường quay dường như dịu lại, như thể tất cả đang chờ đợi một điều gì đó rất nhẹ nhàng nhưng cũng rất đặc biệt. Đàm Tùng Vận cầm micro với một nụ cười có chút ngại ngùng, ánh mắt lấp lánh như đang cố giữ bình tĩnh, trong khi Hứa Khải đứng bên cạnh với vẻ điềm tĩnh quen thuộc nhưng lại không giấu được sự ấm áp trong ánh nhìn. Và chính sự đối lập nhẹ nhàng đó đã tạo nên một sự cân bằng rất dễ chịu ngay từ những giây đầu tiên. Khi cô bắt đầu hát, giọng của cô không quá mạnh mẽ nhưng lại mang một sự mềm mại rất riêng, từng câu hát như được thả ra nhẹ nhàng, không phô diễn nhưng đủ để chạm đến cảm xúc. Còn khi anh cất giọng, giọng hát của anh trầm hơn, ấm hơn, tạo nên một lớp nền vững chắc để hòa quyện với giọng của cô. Và khi hai giọng hát ấy hòa vào nhau, chúng không cạnh tranh mà nâng đỡ lẫn nhau, giống như cách hai con người đang đứng cạnh nhau trên sân khấu, không cần cố gắng nổi bật hơn, chỉ cần cùng nhau tạo nên một tổng thể hài hòa. Điều khiến màn trình diễn này trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở giọng hát mà còn nằm ở cách họ tương tác với nhau. Có những khoảnh khắc Hứa Khải quay sang nhìn Đàm Tùng Vận khi cô đang hát, ánh mắt không quá rõ ràng nhưng lại đủ để người xem cảm nhận được sự chú ý rất chân thành. Còn cô thì đôi lúc lướt ánh nhìn về phía anh rồi nhanh chóng quay đi, như thể ngại bị bắt gặp, nhưng chính sự ngại ngùng đó lại khiến mọi thứ trở nên đáng yêu hơn rất nhiều. Có một đoạn điệp khúc khi cả hai cùng hát, không ai cố gắng lấn át ai, không ai cố gắng thể hiện quá mức, mà chỉ đơn giản là cùng cất giọng, cùng giữ nhịp, cùng chia sẻ khoảnh khắc ấy. Và chính sự cùng nhau này đã khiến người xem cảm nhận được một sự gắn kết rất rõ ràng, một sự gắn kết không cần lời giải thích nhưng vẫn rất dễ nhận ra. Khán giả trong trường quay bắt đầu phản ứng bằng những nụ cười, những ánh mắt thích thú, có người thậm chí không giấu được sự phấn khích khi nhìn thấy cách họ nhìn nhau, cách họ cười và cách họ vô thức tiến lại gần nhau hơn trong lúc hát, như thể âm nhạc đã kéo họ lại gần mà không cần bất kỳ sự sắp đặt nào. Và chính phản ứng của khán giả cũng góp phần làm cho không khí trở nên ấm áp hơn, vui vẻ hơn. Một trong những khoảnh khắc khiến nhiều người tan chảy chính là khi Đàm Tùng Vận vô tình hát lệch một chút nhịp, cô khẽ bật cười vì ngại, còn Hứa Khải thì lập tức nhìn sang với ánh mắt vừa trêu vừa dịu như muốn nói rằng không sao cả. Và chính khoảnh khắc nhỏ đó lại khiến cả sân khấu bùng nổ tiếng cười, bởi vì nó không hoàn hảo nhưng lại rất thật, rất đáng yêu. Vẻ ngoài của họ trên sân khấu cũng góp phần không nhỏ tạo nên sức hút. Đàm Tùng Vận với phong cách trẻ trung, gương mặt rạng rỡ, mỗi nụ cười đều mang theo một nguồn năng lượng tích cực, còn Hứa Khải với phong thái điềm tĩnh, ánh mắt ấm áp, tạo nên một cảm giác an toàn rất rõ ràng. Và khi hai hình ảnh này đặt cạnh nhau, chúng không chỉ đẹp về mặt thị giác mà còn tạo ra một cảm xúc rất dễ chịu cho người xem. Khi bài hát dần đi đến đoạn cuối, không khí trong trường quay không còn ồn ào mà trở nên lắng lại, như thể mọi người đều muốn giữ lại khoảnh khắc này lâu hơn một chút. Cả hai cùng nhìn nhau nhiều hơn, nụ cười cũng trở nên nhẹ hơn, không còn sự hồi hộp ban đầu mà thay vào đó là sự thoải mái, như thể họ đã hoàn toàn hòa vào bài hát, vào không gian và vào chính cảm xúc của mình. Khi nốt nhạc cuối cùng vang lên, tiếng vỗ tay lập tức bùng nổ, không chỉ vì màn trình diễn hay mà còn vì cảm xúc mà nó mang lại. Một cảm xúc rất nhẹ nhàng nhưng lại đủ để khiến người ta nhớ, bởi vì không phải lúc nào một màn biểu diễn cũng có thể khiến người xem vừa cười, vừa cảm thấy ấm áp, vừa có chút rung động như vậy. Sau khi kết thúc, cả hai nhìn nhau, cùng cười, một nụ cười không cần phải diễn, không cần phải kéo dài, nhưng lại đủ để khép lại màn trình diễn một cách trọn vẹn. Và chính khoảnh khắc đó đã trở thành điểm nhấn, một hình ảnh mà rất nhiều người sau này vẫn nhớ đến khi nhắc lại màn song ca này. Có thể đối với nhiều người, đây chỉ là một tiết mục trong một chương trình giải trí, nhưng đối với những ai đã thực sự cảm nhận, nó không chỉ là âm nhạc mà là một câu chuyện nhỏ được kể bằng giọng hát, bằng ánh mắt, bằng những nụ cười, và chính những yếu tố đó đã khiến nó trở nên đặc biệt hơn rất nhiều so với một màn trình diễn thông thường. Và có lẽ, điều đẹp nhất của khoảnh khắc này không nằm ở việc họ hát hay đến mức nào, mà nằm ở việc họ đã mang lại cảm giác gì cho người xem, một cảm giác vui vẻ, một cảm giác ấm áp, và quan trọng nhất là một cảm giác rất thật, như thể trong vài phút ngắn ngủi ấy, mọi thứ đều trở nên đơn giản hơn, nhẹ nhàng hơn và đáng yêu hơn, chỉ nhờ vào hai con người, một bài hát và một cảm xúc được chia sẻ một cách chân thành. Và rồi, khi dư âm của bài hát Little Dimple vẫn còn vang vọng trong không gian của Hello Saturday, một điều đặc biệt bắt đầu xảy ra, không phải trên sân khấu mà trong chính cảm xúc của những người đã chứng kiến khoảnh khắc ấy, bởi vì có những màn trình diễn không kết thúc khi âm nhạc dừng lại mà tiếp tục sống trong ánh mắt, trong nụ cười và trong cách mà hai con người vẫn còn ở lại trong khoảnh khắc đó lâu hơn bình thường.
Đàm Tùng Vận lúc này không còn giữ vẻ hồi hộp ban đầu, cô cười nhiều hơn, thoải mái hơn, như thể vừa bước ra khỏi một thế giới nhỏ nơi chỉ có âm nhạc và cảm xúc. Ánh mắt cô đôi lúc vẫn vô thức hướng về phía Hứa Khải, không còn né tránh như trước mà mang theo một sự tự nhiên rất nhẹ, còn anh thì vẫn giữ phong thái điềm tĩnh quen thuộc. Nhưng nếu nhìn kỹ, người ta sẽ nhận ra ánh mắt anh trở nên mềm hơn, như thể anh vẫn chưa hoàn toàn rời khỏi cảm xúc của bài hát vừa rồi. Có một khoảnh khắc rất nhỏ nhưng lại khiến nhiều người chú ý, khi MC trêu đùa về màn song ca, Hứa Khải chỉ khẽ cười, không nói quá nhiều nhưng lại liếc nhìn Đàm Tùng Vận như chờ phản ứng của cô, và cô thì hơi cúi đầu, cười ngại, một phản ứng rất tự nhiên nhưng lại khiến cả khán giả bật cười, bởi vì đó không phải là một câu trả lời được chuẩn bị, mà là một cảm xúc thật vừa kịp xuất hiện. Sau đó, khi họ đứng cạnh nhau thêm một lúc, không còn hát nữa, không còn nhạc nền, chỉ còn lại tiếng nói chuyện và tiếng cười, nhưng chính trong những giây phút không có gì đặc biệt ấy, sự đáng yêu của họ lại càng rõ ràng hơn, bởi vì không còn âm nhạc để hỗ trợ, mọi thứ đều đến từ chính con người họ, cách họ nhìn nhau, cách họ phản ứng với nhau và cách họ vô thức giữ khoảng cách vừa đủ để không quá gần nhưng cũng không xa. Nhiều khán giả sau đó chia sẻ rằng điều họ nhớ nhất không phải là kỹ thuật hát mà là cảm giác mà màn trình diễn mang lại, một cảm giác rất nhẹ nhàng, rất dễ chịu, như thể họ vừa xem một điều gì đó không cần phải cố gắng để trở nên hoàn hảo mà vẫn đủ để chạm đến cảm xúc. Và chính sự không hoàn hảo, đó lại khiến nó trở nên đáng nhớ hơn. Có thể nói, giọng hát của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không phải là kiểu khiến người ta choáng ngợp ngay lập tức, nhưng lại có một sức hút rất riêng, một sức hút đến từ sự chân thành, từ cách họ không cố gắng trở thành những ca sĩ chuyên nghiệp mà chỉ đơn giản là hát theo cách của mình, và chính điều đó lại khiến người nghe cảm thấy gần gũi hơn rất nhiều. Càng về sau, khi đoạn clip của màn song ca được chia sẻ rộng rãi, người ta bắt đầu xem lại không chỉ một lần, mà nhiều lần, không phải để nghe lại bài hát mà để nhìn lại những chi tiết nhỏ, cái cách Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận khi cô hát, cách cô mỉm cười khi bắt gặp ánh mắt anh, cách cả hai cùng cười khi có một nhịp lệch nhỏ, và chính những chi tiết đó đã khiến màn trình diễn trở thành một thứ gì đó có thể xem lại mà không chán. Có những người nói rằng họ không nhớ rõ từng câu hát, nhưng lại nhớ rất rõ cảm giác khi xem, một cảm giác giống như được chứng kiến một khoảnh khắc rất thật nơi hai con người không cần phải cố gắng trở nên hoàn hảo, chỉ cần là chính mình cũng đã đủ để tạo nên sự kết nối, và có lẽ đó chính là điều khiến màn song ca này trở nên khác biệt. Sau tất cả, khi nhìn lại, có thể thấy rằng màn trình diễn của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không chỉ là một tiết mục giải trí, mà là một khoảnh khắc mà âm nhạc, cảm xúc và con người gặp nhau ở đúng thời điểm, tạo nên một điều gì đó rất nhẹ nhàng nhưng lại đủ để khiến người ta nhớ. Và trong một thế giới nơi mọi thứ thường quá nhanh, quá ồn ào, thì những khoảnh khắc đơn giản, đáng yêu và chân thành như thế này lại trở nên quý giá hơn bao giờ hết. Và có lẽ, điều khiến người ta mỉm cười lâu nhất sau khi xem xong không phải là bài hát mà là hình ảnh của hai con người đứng cạnh nhau, trao cho nhau những ánh mắt rất nhẹ, những nụ cười rất thật, và vô tình khiến cả không gian xung quanh trở nên vui vẻ và hạnh phúc theo một cách mà không cần phải giải thích.